Lúc này thì ở quảng trường trung tâm thành phố Munich thì các cổ động viên của đội tuyển Đức và Scotland đang đổ về đây rất đông để ăn mừng cũng như là chia buồn với nhau sau trận đấu khai mạc. Lúc này chúng ta có thể thấy là không khí lễ hội lại tiếp tục ở đây rồi. Từ sáng đến đêm và có lẽ là đến cả sáng hôm sau nữa thì các cổ động viên mới về nhà. Thưa quý vị, không có Scotland thì không có tiệc. Đó là câu cửa miệng của các cổ động viên Scotland trong suốt Euro năm nay. Mặc dù đội tuyển Scotland để thua ở trận đấu ra quân, nhưng các cổ động viên của họ vẫn không giảm đi niềm vui. Đó là niềm vui của cổ động viên đội tuyển Đức sau chiến thắng hết sức ấn tượng ở trận đấu ra quân.